Di động video chào tất cả anh em nha. Chào mừng anh em quay trở lại với chuyên mục bóc hộp kiểm tra xử lý nhanh. Hôm nay mình nhận được mấy cái này nhá, anh em cùng kiểm tra xử lý nhanh với mình nhá. Ok, mình sẽ bóc đơn này trước nhé. Đơn của bạn nào? Hoàng Văn Tuân à? Biết gửi máy gì cho mình nào? Một chiếc ROY 4 chất lượng đồ tử thôi anh em ạ. Đây này, cố gắng làm lại cặp thôi. Dòng này thì đồ tử liên miên. Nói chung đến thời điểm nó đồ tử anh em ạ. Ok, xử lý sau nhá. Tạo ra sổ bên nha. Rồi, em bóc ra tiếp theo của anh Đông gửi cho mình từ Hải Phòng. Một máy A21 à? A12 chứ. Nói chung A12. Tình trạng như mất đèn hay sao? Thấy mất đèn thật anh em ạ. Mất đèn nhá. Thấy có hình bên dưới. Cắm sạc có rung. Hình bên dưới nhá, các em không biết nhìn thấy không, nhưng mà cắm sạc có rung có hình bên dưới này. Hình xanh bên dưới nhá. Mất đèn này. Một chiếc gì đây? Redmi gì đây? Chiếc đồ tử hay sao? Hay logo đây, lên logo sập sang. Ok, mình sẽ xử lý con A12 trước xem sao nhá. Đây là chiếc logo, đây logo sập. Dòng A12 12. Vậy con này là mất dữ liệu pin nha, mất dòng pin dòng xả không đạt nhá. Gọi lên logo sập mình biết bạn rút ra cái sập luôn này. Chỉ cho sập luôn cũng nên này. Nói chung là cái này phải test lại xem tình trạng như nào nhá. Ok, không rõ, chưa có tình trạng lên bình thường, còn chưa biết tình trạng như nào phải cụ thể lại nha. Không ghi thông tin gì cả nên mình cũng kiểm tra thôi. Cái này phải hỏi lại cụ thể cho mày. Dòng này mà máy zin mất đèn thì cũng nhiều, không hiểu do gì nhưng rất hay mất đèn nhá. Thằng đèn nào góc này cơ. Anh em xem lại sơ đồ nhá. Thì con A12 này có hai mã nhá. Một mã A12, một mã A127. Con này thì theo cáp đây là 127 này. Anh em sử dụng sơ đồ của con A127 để xem nhé. Nhưng anh em thông thường nó sẽ nằm ở đây. Ở đây em sẽ phải mở lòng ra nhá. Đây anh em sơ đồ của con A127 này nhá. Còn đây là IC đèn đây này. Đây đường đèn ở đây nhá. Sẽ qua đây. Ok màn hình này. Em sẽ mở cái góc này ra trước này, dễ hơn này. Đây nha. Đây đường đèn ở khu vực này nhá. Trước tiên là em phải đo nó chạm chập không, chạm thẳng cổ này em này, thấy không? Chạm tụ hôn trong 048 này. Chạm này thông thường sẽ chạm với con tụ này, tụ đen xịt này em này, chiếc cuộn dây này. Rồi sẽ chiếc cuộn dây này, bây giờ sẽ tìm đường chập trước nhá. Đây như này, và con tụ này, thường sẽ chiếc cuộn dây này này, chạm đâu đó của cái này hoặc con mặt bên này. Nó sơ đồ nhá anh em nhá. Đây, dàn tụ những con này 1, 2, 3 con này và con tụ bên này là có thể chạm này. Đây sang con tụ bên này này. Con tụ này là có thể chạm. Bây giờ anh em muốn chạm con nào anh em phải dùng cam soi cho chuẩn nhé. Ok, đây thì em tận dụng cam nhiệt. Chút chờ mà không thấy gì cả. Cái con tụ nóng nhẹ nha. Không phải khó nhìn lại, anh em nhìn này. Nhìn trên hàn tụ to nha. Anh em nói chung là ngại phải kỹ năng nhìn một chút thì sẽ thấy nhanh thôi. Thấy không? Tụ nó chập chưa? Lại hai em to đồng vào nha. Mà em bên trái chập này. Em sơ đồ này. Còn bên trái chập này. Em vừa gỡ bỏ nó ra thôi, thay cái khác. Đây một chắc thì em mở hẳn to này cho mình nhìn cho kỹ nào thôi, mình chả cần đâu, mình không mở đâu. Mình để nguyên. Đây, anh em nhìn hình ảnh cái ghi nhận này. Là cách soi nhanh chuẩn. Tránh dạng lầy pan nhá.
Thường thì bệnh này nó sẽ chết cuộn dây diode, chết tụ, sau đó chết cuộn dây nhé. Thông thường mình gặp thì nó thường là như vậy nhé. Đây cho em nhìn cái hành vi ghi nhận lại này, mình thấy con tụ này vàng từ chút đâu. Đây, nhưng thực ra là cháy cuộn này. Nó chết con tụ trên này. Em sẽ thay con tụ trên này nhá. Còn thế này em sẽ đo lại phát này. Như đồng hồ nhá. Chắc khả nó còn 0.48 cơ. Đây, đo này. Đó, 0.00 rồi này. Đo trên này cũng 0.00 này, nói chung là không tắt. Giờ em sẽ bỏ con tụ ở trước này. Em sẽ bỏ trong cuộn dây ra này. Bây giờ em đo lại luôn này. Còn trở kháng lên đẹp luôn nha. 0.4 này, đo hai đầu con tụ và đợi nhấc ra này. Đấy, 0.03. Nhìn kỹ này. Thôi rơi mất rồi. Đây. Đây anh chập nha. Đấy chưa? Ok, bỏ đi nha. Tiện đây thì mình sẽ thay luôn cuộn dây nha. Vì con này chắc chắn sẽ chết cuộn dây. Không thay không được đâu, mất công thay luôn. Để cho kinh nghiệm của mình là thay luôn cuộn dây một thể, đã mất công. Con diode này đẹp không bận gì nhá. Những con dây đo cho em xem này. Con dây này bình thường sẽ thông, nhưng cuộn này sẽ không thông nha. Không thông luôn nha, thấy chưa? Hỏi biết đâu mà nó không thông, cháy đỏ, con dây cháy phịt chết ra con tụ cạnh nha, bỏ nốt nha. Rồi còn lại là thay hai linh kiện đậy. Ok em nha, đây là cuộn dây mới này, tụ mới này. Đo trước cho em xem này. Cuộn dây ok này. 2000 nha, tụ này. OL nha. Đấy, em nhìn hai cái kỹ nha. Và cho cái đóng này em sẽ tráng lại chân một chút nha. Để chiếc kia nó hơi cứng nên mình cho một chút chiếc mềm mà cho đóng êm nha. Chân cun chưa bay này nha này. Ok nha anh em nha. Bám thiết vào đấy. Sau này sạch sẽ đi, chút cho đây. Còn chỗ này em phải tìm ra nguyên nhân chập ở đâu, xử lý sao, đấy mà là vấn đề. Ok, rồi chủ sạch sẽ đi nha. Ráp luôn vào nha, đỡ mất công tháo ra nha. Bình thường mình trong này mình sẽ ráp luôn nha. Anh em thích em lấy một chút keo gắn nó lại cho đẹp nha. Chứ còn cái đấy nó là tản nhiệt, nhưng phần bên này mình không tháo này nên không ảnh hưởng lắm này. Tháo chỉ phần u thì có chút nhẹ nhẹ không sao. Dán này ra cái keo này dán dính lại đây cho nó đẹp ngay mà. Đó, tí nó dính lại, chút nó dính lại đây. Ok, lắp mền vào, test thôi. Khám một chỗ nguồn rất khó bấm nhá. Nguồn nào anh phải cắm cái cáp vân tay phải bấm được cơ. Mình hay cắm sạc hơn, nó lên hình. Đó, ok, đã lên. Thì xét nha. Chạm vào ốc vào là xong thôi. Ốc bật nguồn này là ok rồi anh em nha. Pin đây. Ok, lên luôn anh em nhé. Một em đã xong. Ok nha. Mình sẽ có cái video xử lý nhanh cái A12 mất đèn ở đây nha. Cảm ơn anh em quan tâm theo dõi ủng hộ mình nha. Anh em nào thay gửi like share giúp mình. Hẹn gặp lại anh em ở những clip tiếp theo. Chào tất cả anh em nha.